Oh, okay. Okay. All right. So, good evening, everybody. And I hope you've been having a good day. How many of you on this program have learned a lot from the trainer so far today? Give me a thumbs up. Okay, so is this working? Can I see the whole group? Can you give me, I'm only seeing the panelists on my view. Can I get a view of everybody? See the whole group? No? Yeah? Okay. So first of all, again, thank you for being here. Thank you for spending the day with these amazing trainers. How many of you learned that the distance between you and where you want to go is going to require some education? If you agree with that, give me a thumbs up. Okay, good, awesome, thank you. And how many of you also would agree that that 1 year ago today, none of us would have ever predicted what is going on in the world today? If you agree with that, give me a thumbs up. All right, good. So what we're engaged in right now is a global issue. This is not just a Vietnam issue. This is a global issue for every human being on the planet. And so the reason I say that is because your decision to be here today and this evening is a very important decision. There are a lot of people that are waiting for things to go back to normal. There are a lot of people that are hoping that maybe the government will take care of them. This is not just in Vietnam. This is everywhere in the world. But I'm here to tell you that the people that are learning and getting educated now will be the winners as we move through the pandemic, as we move into the next economy. Now, so I just want to say thank you for being here and making the most important decision that you've made this month has been to be here and to learn. Just want you to know that. So give yourselves a round of applause for being here. Give yourselves a big round of applause. Okay. So how many of you learned a lot about teams from Catherine? Give me a thumbs up. You're going to raise your hand. Okay, good. Now, I'm going to talk about that a little bit, but she is an amazing trainer. The thing that you are blessed with is that in Vietnam, out of our global training academy, some of the best teachers, leaders, and facilitators operate there, and you've had the opportunity to work with them. I have personally trained every one of them, and they're excellent. They've helped thousands of people make millions of dollars and change their businesses and transform their lives and become wealthy. So you're in good hands with good people. But like I said, your decision to be here today was a very, very important one, and I'm going to explain why in a moment. Okay. I love the name of the program. It's Unstoppable. Unstoppable. Now, some of you by the way, if you've met me before, give me a thumbs up. All right, good. If you've never met me before, give me a thumbs down. Okay. So those of you that haven't met me, my name is Blair. As you may know me, I'm one of the Rich Dad advisors to Robert Kiyosaki, author of 3 best-selling books in team development, sales development, and personal development. And over the last 25 plus years, I've helped hundreds of thousands of entrepreneurs like you become very wealthy in a very short period of time through not through a pandemic, but through 2008 recession, through the dot-com bubble of 2001, through 1989 recession, all of those things. So I'm going to tell you that the people that educate now will win later. Now, there's a word that Robert Kiyosaki and I have been friends for many, many, many years. Business partners for many years, maybe over 40 years, longer than some of you have been alive. And there's a word that I want you to think about today.
a word that we use right now. And the word is called metamorphosis. Metamorphosis. Now, I'm not sure how that translates in Vietnamese. Teresa, does that translate? Give me a thumbs up. That translates. Metamorphosis? Yeah, good. And the definition of metamorphosis means going from an immature stage to an adult stage. In other words, a caterpillar or worm goes into the cocoon. It's in the infant or the immature stage. It goes through the cocoon and it pops out as a beautiful butterfly. That's called metamorphosis. So why am I saying this? Because right now the entire world is going through a metamorphosis. And those people that choose to get stronger and that choose to get bigger will be the butterflies, and they will be the wealthy ones, and they will have the lifestyle they want. The rest of people will not have that. So the first message that I have for all of you from Robert and myself is that it's time to grow up. It's time to grow up. Now, this is an easy message. Yes? Blair, Teresa, the participant commented that they cannot hear Teresa. Sure. Because of the connection from Teresa. Chị Hương ơi, chị có nghe thấy không? Teresa, if your connection got problem, maybe Sarah will be translator for you. Okay, do I need to start again or no? Okay. All right, good. All right. So the message is to grow up. Okay, we all got to grow up. I got to grow up. You got to grow up. My kids got to grow up. Everybody's got to grow up. And, you know, one of the reasons I say this is that for Vietnam, this should not be a problem for you. This should not be a problem for you. Why? Well, I've been coming to Vietnam and working with these amazing trainers and many, many other people, thousands of people in Vietnam for about the last, 8 or 9 years. And here's what I know. Vietnamese people are very strong, very tough. And you have dealt with adversity before. I know that the schools were open and then the schools got locked down again. Okay. And that may happen again. And the economy may be up and then the economy will go down. And we'll talk a little bit about that. I'll let you know what's happening in the world and what's probably going to be happening in Vietnam. I mean, today, we sit here today, people say, what's happening next? Right now, gold today, probably gold will exceed $2,000 an ounce. A year ago, nobody ever thought that was going to happen. And it could go even higher. The US dollar is coming down. Okay, gold is going up. So all these things are happening in the world. And so that's why I said today, getting your education is the most important thing you can do. This afternoon, I will be meeting with Robert Kiyosaki and the other Rich Dad advisors, my other partners. And we, every week now during this pandemic, we discuss what's going on in the economy, what's going on with your wealth. Every week. We are learning, we are studying. The question is, are you doing the same thing? Okay, okay. Okay. You ready? Okay.
nữa hả? Rồi các anh chị nào đã nghe được rất rõ vui lòng gõ số 1 vào ô cửa sổ chat ạ? Gõ số 1 vào ô cửa sổ chat nếu các anh chị nghe rõ ạ. Vui lòng gõ nhiều số 1 vào cho em yên tâm một tí nào. 210 anh chị ạ. Yeah, tại vì em cũng không biết làm gì hơn nữa ạ. Đã maximum cái voice của mình rồi. Có cái mic ở ngay bên cạnh rồi như các anh chị thấy đó ạ. Rất tốt ạ. Ok, good. Còn các anh chị nào chưa nghe rõ, có thể vì cơn mưa, có thể vì sóng internet được không ạ? Dạ rồi, xuất sắc, cảm ơn. Thank you, Blair. We settle now. Okay. All right. So we're going to make this happen. Like I said, Vietnam is used to dealing with adversity. Vâng, tôi đã từng nói người Việt Nam có bản lĩnh vượt qua khó khăn, thử thách, nghịch cảnh. Throughout all history, the Vietnamese people have proven to work very hard and be able to handle most crises. Vâng, và xuyên suốt dòng lịch sử thì dân tộc Việt Nam đã chứng minh là họ hoàn toàn có thể vượt qua được mọi khủng hoảng từ chính trị đến kinh tế ạ. The question is right now, if Vietnam can make the transformation from immature economy to a mature economy. Vâng, câu hỏi đặt ra là liệu Việt Nam có thể vượt qua được từ giai đoạn chưa trưởng thành sang giai đoạn nền kinh tế trưởng thành hay không? And it's going to start with you. Và nó sẽ bắt đầu từ bạn. Okay, so like I said, right now the world is changing at a very high rate of speed for everybody. Vâng, giống như tôi nói, sự thay đổi trên thế giới đang diễn ra với một tốc độ và tần suất rất cao chưa từng có với tất cả mọi người. I was saying earlier that the price of gold, an ounce of gold, will probably break over $2,000 an ounce today as we speak. Vâng, và tôi có thể dự đoán được rằng là với việc tăng của giá vàng hiện nay thì giá vàng có thể tăng vượt mức kỷ lục trong mọi thời đại lên hơn $2,000 một ounce. The US dollar is coming down. Và giá đồng đô la Mỹ sẽ rớt. The world is probably going to go into some sort of a depression. Vâng, và nền kinh tế toàn cầu có thể một lúc nào đó rơi vào giai đoạn trầm lắng. However, if you understand what the trainers were talking to you about today, this could be the biggest opportunity of your lifetime. Nhưng nếu các bạn thực sự hiểu được tất cả những nội dung gì mà tất cả các trainer ngày hôm nay chia sẻ với các bạn thì đây sẽ là một cơ hội lớn nhất giúp các bạn chuyển đổi. There are a lot of people that are unemployed in Vietnam as well as in the United States. Vâng, có rất nhiều hàng triệu người đã mất công ăn việc làm không chỉ ở Việt Nam mà kể cả ở Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. The United States just reported the lowest GDP, lowest gross domestic product in the history of America, dropped 32%. Vâng, và nền kinh tế Hoa Kỳ vừa tuyên bố đây là lần đầu tiên trong lịch sử mà tốc độ tăng trưởng sản phẩm quốc nội GDP của Mỹ thấp hơn 32% từ trước tới giờ. And so let me explain to you the solution to this. Would you like to know how to avoid the disaster and turn it into an opportunity? Vâng, hãy để tôi giải thích cho các bạn về giải pháp. Bao nhiêu người trong số các bạn muốn vượt qua cái thảm họa này để biến cái nguy thành cơ hội cho mình? Vui lòng giơ tay ạ. All right, good, awesome. Like I said, hopefully you heard earlier, I'm Rich Dad Advisor, author of 3 best-selling books, and I've been working with entrepreneurs all over the world for the last 25 years. Vâng, và có thể tôi hy vọng là lúc nãy bạn có nghe Teresa dịch tôi là cố vấn của cha giàu và đồng thời là tác giả của 3 cuốn sách bán chạy nhất thế giới. Và tôi đã và đang chuyển đổi rất là nhiều doanh nghiệp trên toàn cầu trên suốt hơn 25 năm qua. Vietnam has been called the economic miracle. Vâng, và Việt Nam được gọi là phép màu về kinh tế ạ. But now it's time for a new miracle. Nhưng đây là lúc Việt Nam cần phải thể hiện một phép màu mới. So I'm going to explain to you a little bit about how this works, okay? So và tôi sẽ giải thích cho các bạn một chút xíu về cái cách nó sẽ vận hành như thế nào ạ. All right. You see that? Yes, Blair. Catherine, can you see my screen? Yes, Blair. All right, very good. So those of you that are familiar with Rich Dad and familiar with what we do. Vâng, đối với các bạn đã từng tham dự chương trình thì các bạn sẽ thấy là cái cách này là cái cách rất là thân quen mà tôi sẽ tổ chức huấn luyện trực tuyến. This is a cash flow quadrant.
Và trên màn hình đó chính là kim tứ đồ. And basically, if you remember this, type in the chat box what goes in here. Vâng, và nếu các bạn nhớ kim tứ đồ, hãy gõ vào ô cửa sổ chat. Ô 1 là gì ạ? People fall into 4 categories in business. Vâng, tất cả mọi người kinh doanh đều được xếp vào 4 nhóm ạ. E is employee. Vâng, E là viết tắt của chữ đi làm công ăn lương trong tiếng Anh ạ. S is self-employed, small business owner. Vâng, S chính là doanh nghiệp tự thuê mình, là những công ty nhỏ. B is a bigger business owner. B chính là những doanh nghiệp lớn, là những tập đoàn lớn. And I is investor. Và chữ Y ngắn chính là những nhà đầu tư. Now, let me ask you something. Where do you make the most money? On the left side of this or the right side of this quadrant? Theo bạn, bên nào sẽ kiếm tiền nhiều nhất? Bên trái hay bên phải kim tứ đồ? Type it in the chat box. Type it in the chat box. Vâng, gõ vào ô cửa sổ chat đi ạ. Trái hay là phải ạ? Nếu trái bạn gõ chữ L, nếu phải bạn gõ chữ R để thầy hiểu ạ. Right. Okay, so yeah, it's on this side, okay? Đúng rồi, bên phải kim tứ đồ ạ. So let's take a look at what's going on in the world right now with this pandemic. Vâng, hãy xem coi chuyện gì đang xảy ra trên toàn thế giới với thảm họa toàn cầu hiện nay. People that are in the E quadrant right now are in big trouble. Vâng, những người ở ô số 1 của kim tứ đồ đang là những người gặp vấn đề lớn nhất. In the United States, 51% of all employees in America have had to take a massive cut in their income. Vâng, và theo thống kê của Hoa Kỳ thì 51% những người đi làm công ăn lương đã bị tụt giảm thu nhập của họ rất lớn. Okay. There are nearly 20 million Americans that are unemployed. Vâng, hiện nay hơn 22 triệu người dân Mỹ đang thất nghiệp. The government is printing more money to try to support them and bail them out a little bit. Vâng, và chính phủ đang tiếp tục in thêm rất nhiều tiền dưới các dạng gói cứu trợ của chính phủ để giúp đỡ hồi phục. A year ago, 1 year ago, if I were to ask you which side of the quadrant has more financial risk, you would typically say that this side over here has more risk over here. Vâng, nếu cách đây 1 năm mà tôi hỏi các anh chị là bên nào của kim tứ đồ sẽ gặp rủi ro về tài chính nhất thì chắc có lẽ bạn trả lời bên phải. And that this side is more secure. Và các bạn sẽ cho rằng ở bên trái sẽ an toàn hơn. But with the pandemic starting in March of 2020, these roles have switched. Nhưng với thảm họa toàn cầu diễn ra từ tháng 3 2020 thì cái điều chúng ta tưởng nó đã bị đổi chiều. This has the most risk right here. Vâng, ô số 1 của kim tứ đồ là những người gặp rủi ro cao nhất hiện nay. And I'm going to say this right now, and that's why I'm glad you're here. Vâng, và bây giờ tôi nói với bạn, và đó là lý do tại sao tôi rất vui vì sự hiện diện của các bạn tối nay. That those people that understand that your best bet is over here, in these categories over here. Còn đối với lại tất cả các bạn mà hiểu được rằng con đường để chúng ta thay đổi là từ ô số 1 xuống ô số 2, từ ô số 2 đi qua ô 3 hoặc từ ô số 2 đi qua ô 4. These are the people that are going to win. Thì những người này sẽ là những người chiến thắng trong thế giới bình thường mới. You see, because these people over here, employees, were taught all their lives, everybody taught all their lives to follow rules. Vâng, là bởi vì tất cả những người ở ô số 1 của kim tứ đồ cả đời của họ được người ta dạy rằng là cứ phải làm theo luật. Nhưng đây là lúc Việt Nam cần phải dạy. Go to school. Taught all their lives. Everybody taught all their lives. What's happening? Why would you need that? Hãy hỗ trợ Hoài Hương tắt mic của tất cả học viên trừ Hoài Hương ạ. Can you hear me? Yes, I hear you well, Blair, but someone unmute themselves. Okay, so somebody make sure they mute the people that are open. Yes, I'm requesting now. Technical team.
Xin mời các anh chị học viên hãy vui lòng tắt chế độ speaker của điện thoại mình, bởi vì nó đang vọng vào đây thì chương trình không thể bắt đầu được ạ. Vâng, cảm ơn các anh chị rất nhiều ạ. Okay. It's okay All right. now, Blair. So for most of us, and myself included, we went to school and we were told to be good, do as you're told, and follow the rules. Vâng, và bao gồm cả tôi cùng với lại tất cả các bạn, mình cũng đã từng ngồi ở ghế nhà trường được dạy dỗ rằng là phải ngồi yên, ngoan ngoãn, nghe theo lời thầy cô và làm theo luật. And if you work hard, you'll get a good job and you can take care of your family. Và nếu như mình học tập chăm chỉ, mình sẽ có công ăn việc làm để chăm sóc các thành viên trong gia đình. Now, with the unemployment going on in Vietnam, the unemployment in America and around the world, that's now a big risk. Vâng, và tỷ lệ thất nghiệp tại Việt Nam đang ngày càng gia tăng, cũng như ở Mỹ và trên toàn thế giới, nó đang chứng tỏ có một rủi ro rất lớn cho những người ở ô số 1 của kim tứ đồ. However, if you understand what the trainers have been talking to you about today, that the skills they were teaching you are not necessarily skills to be an employee. Vâng, và nếu các bạn lắng nghe kỹ 4 chị em của chúng tôi chia sẻ trong chương trình chiều ngày hôm nay thì các anh chị sẽ thấy đây chính là những bộ kỹ năng mới mà những người đi làm công ăn lương cần phải trau dồi cho mình ngay bây giờ. These are skills about learning how to be in business, to be an investor. Kỹ năng làm sao để chúng ta có thể biết kinh doanh và biết đầu tư. And some of you are in this category over here. This one right here, which is self-employed. Đối với các anh chị đang ở ô số 2 là những ông chủ bà chủ tự thuê. So for the self-employed person that says, I want to make my own rules. I want to be in business for myself. Vâng, đó là những người họ có quan điểm sống như thế nào? Tôi muốn tự tôi tạo luật, tôi muốn tự tôi tạo doanh nghiệp riêng cho mình. It's a good decision. Để ra những quyết định tốt. And for those people here, their whole world is about being the best. Vâng, và đối với những người ở ô số 2 của kim tứ đồ, cả thế giới của họ là hãy trở thành người giỏi nhất. If you're a trainer, to be the best trainer. Nghĩa là nếu các bạn đang là một trainer thì hãy tốt nhất, trở thành trainer xuất sắc nhất. If you're a salesperson, the best salesperson. Nếu bạn làm kinh doanh, nhân viên bán hàng thì hãy tốt nhất mình là nhân viên bán hàng giỏi nhất. The best truck driver. Là một tài xế xe tải thì cũng đảm bảo mình là bác tài lái xe an toàn nhất. Okay, to be the best. Luôn luôn là tốt nhất. The only problem, here's the problem. I'm going to give you a little secret here. Vâng, và cái vấn đề duy nhất tôi sẽ cho bạn biết bí mật ngay bây giờ. The laws and the tax laws of nearly every country on this planet are very similar in many ways. Vâng, luật và thuế ở các quốc gia được vận hành như nhau. That the more money you make here, the higher your taxes are. Vâng, bạn càng kiếm được nhiều tiền ở ô số 2 ở kim tứ đồ thì thuế bạn phải đóng cao nhất trong 4 ô của kim tứ đồ. And with governments printing money everywhere to keep the economies alive, they're going to be going to you to get all those to get a lot of that money. Vâng, và đối với các chính phủ đang in rất nhiều tiền dưới dạng gói cứu trợ của nền kinh tế thì thuế phải đóng từ những người ở ô số 2 của kim tứ đồ cũng là một nguồn lực tài chính rất lớn cho họ. So those people that are willing to educate themselves and cross this barrier will win very big. Vâng, và đối với những người ô số 2 ở kim tứ đồ tự giáo dục bản thân hay tự trau dồi kiến thức, tự đi học hành và di chuyển sang bên phải kim tứ đồ, họ sẽ vượt qua được những rào cản này. See, because in order to be a real business owner type entrepreneur, vâng, bởi vì để trở thành một doanh nhân thực sự, it requires teams. Thì nó đòi hỏi đội nhóm. And no matter how good you are, bất kể bạn tài giỏi đến đâu, you will never beat a good team. Bạn sẽ không bao giờ là một cái đội nhóm giỏi nhất nếu là một mình. That's why what Catherine was teaching you today was so critically important if you're going to be a successful entrepreneur. Vâng, và như Catherine đã hướng dẫn cho các bạn trong chiều nay, nếu bạn không xây dựng một đội nhóm kinh doanh vô địch thì rất khó để bạn trở thành một doanh nhân thành đạt. So if this is the road to your financial freedom,
Và nếu đây là cái hành trình để giúp bạn có được sự tự do tài chính, this economic crisis could be your best ticket to getting there. vâng, và cái khủng hoảng kinh tế toàn cầu nó sẽ trở thành một công cụ hữu hiệu nhất để giúp bạn thực hiện ước mơ này. As an entrepreneur, not as an employee. Trong vai trò là chủ doanh nghiệp chứ không phải vai trò là người đi làm công ăn lương nha. As an entrepreneur with teams. Vâng, đó là một chủ doanh nghiệp mà có đội nhóm làm việc. As an entrepreneur that knows the skills, some of the skills that you were taught today. Vâng, là một chủ doanh nghiệp sở hữu một số những kỹ năng mới mà các bạn đã được huấn luyện trong ngày hôm nay. Not there. Chứ không phải là người ở ô số 1. And for some people here, it's maybe it'll work, maybe it won't. Vâng, và một số bạn ở ô số 2 của kim tứ đồ, có người sẽ vượt sóng thành công, có người thì không. And then there are great investments to be had out there there are great investments to be had out there. Vâng, là bởi vì có rất là nhiều cơ hội đầu tư tuyệt vời đang chờ họ ở ngoài kia. If the governments are printing a lot of money, then we know what happens to the value of the money that goes down. Vâng, vì các bạn hiểu rằng chính phủ càng in tiền nhiều thì đồng tiền của chúng mình càng mất giá. Many people will default on assets that they have. They won't be able to pay for them. Vâng, và rất nhiều người sẽ phải trả giá bởi những tài sản mà họ đầu tư, bởi vì họ không còn có khả năng để có thể mua những cái tài sản như họ mong muốn nữa vì đồng tiền mất giá. So if you are connected with the right networks, nên nếu các bạn có sự kết nối với một network thích hợp, that's what it takes to be a successful investor. Vâng, thì sẽ giúp bạn có được những cơ hội đầu tư thành công. Is to know people who are on the inside who understand the opportunities that are available, not the ones that are publicly on the market. Vâng, đó phải là những người nằm trong cuộc của một tổ chức hay nằm trong cuộc của một thương vụ kinh doanh, những người nói cho bạn biết cơ hội thực sự chứ không phải là những người môi giới bình thường ở ngoài kia. If this is making sense, give me a thumbs up. Vâng, nếu những điều tôi chia sẻ nó hợp lý với các bạn thì các bạn hãy giơ tay lên để tôi biết ạ. Like I said, gold will break 2,000 today. The GDP of America has dropped 32%. Vâng, như tôi nói ngày hôm nay, giá vàng thế giới đã vượt kỷ lục hơn 2.000 đô la Mỹ một ounce và GDP tổng sản lượng kinh tế quốc nội của Mỹ đã rớt 32%. So, and I'm going to say that your best and only path to financial freedom over the next 5 to 10 years is as an entrepreneur. Tôi nói cho bạn biết đó là cái hành trình duy nhất để giúp bạn có được sự tự do tài chính trong thời gian 5 năm hay 10 năm tới, đó chính là trở thành doanh nhân. Okay? So, let me just pause here for a second and to say that that's good news if you are willing to work hard, vâng, which I know you are. Tôi vừa mới chia sẻ cho các bạn có thể là một cái tin vui nếu như các bạn tiếp tục làm việc cẩn mẫn. It's good news if you're willing to collaborate and work with other people and build teams and networks. Đó sẽ là tin vui nếu các bạn biết phối hợp, hợp tác với nhau, cùng nhau tạo lên một cái network, tạo nên một đội nhóm. So, let me just, because there's three things I'm going to share with you here. Vâng, có 3 điều mà tối nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn. Again, 3 things I'm going to share with you here. So, 3 điều. Your priorities. Ưu tiên hàng đầu. Okay. They talked about today your number one skill. Vâng, mà ngày hôm nay các bạn đã được nghe chúng tôi chia sẻ đó là kỹ năng số 1. Is your ability to, đó là khả năng. Is your ability to sell. Okay. Vâng, có khả năng bán hàng hay khả năng tạo thu nhập. That's why what Sarah was talking about today is so critically important. Đó là lý do tại sao mà những điều chị Sarah chia sẻ chiều hôm nay rất quan trọng. Employees, most of them don't know how to sell. Vâng, người đi làm công ăn lương hầu hết chẳng biết bán hàng.
Self-employed people should know how to sell, otherwise they have no business. Vâng, còn người chủ O2 của Kim Tứ Đồ tốt nhất là nên biết bán hàng, vì nếu không bán hàng thì đóng cửa doanh nghiệp. But if that's your number one skill, your number one asset, go ahead. Và nếu đó là kỹ năng số 1 thì tiếp theo tài sản số 1. Particularly in a time of crisis, cụ thể là trong lúc khủng hoảng, is your team. Đó là team của bạn. Okay, it's your team. Number one skill to sell, number one asset is your team. Nhớ nha, kỹ năng số 1 là kỹ năng bán hàng, tài sản số 1 là team. Vietnam knows very, very well that when you've been threatened by outside countries and outside forces, you've always come together as a great national team and you've defeated all enemies. Vâng, và Việt Nam đã chứng minh được rằng là khi mà chúng ta bị áp lực từ các đối phương ở bên ngoài, thì thay vì sợ hãi, người Việt Nam rất đoàn kết trở thành một dân tộc hùng cường, đã chứng minh là đánh đuổi mọi quân thù trong lịch sử. And right now, the biggest enemy is not an outside force. It's not even the pandemic. The biggest enemy is ignorance. Vâng, và cái kẻ thù lớn nhất bây giờ không phải là những người ở bên ngoài. Kẻ thù lớn nhất bây giờ không phải là khủng hoảng kinh tế toàn cầu, mà kẻ thù lớn nhất bây giờ chính là sự thờ ơ. And if you're going to metamorphosize, you've got to come out of the old thinking that you learned most of your lives in school. Và nếu như các bạn không biến hình để lột xác, tháo bỏ đi tất cả những kỹ năng cũ rích mà chúng mình đã được học dưới ghế nhà trường. And that's why the third skill is you must, the most important thing is to be able to educate. Vâng, chính vì vậy mà cái kỹ năng rất quan trọng đó là bạn cần phải có kỹ năng giáo dục. Educate your team. Giáo dục hay là dạy cho đội nhóm. Educate yourself on business skills for entrepreneurs, which is what we're doing today. Vâng, dạy cho chính bản thân của mình kỹ năng kinh doanh thời khủng hoảng là cái mà chúng ta đang trang bị ngày hôm nay. And most important, which is what Ms. Tui was talking about earlier, is to educate that little voice in your head. Vâng, và cái quan trọng đó là bạn hãy biết cách để mà bạn giáo dục cái giọng nói nhỏ trong đầu của bạn. For example, recession, depression, inflation. These are the question, are these economic terms or are these psychological terms? Vâng, đó là ba khái niệm mà chúng ta cần phải hiểu ạ. Khái niệm giảm phát, khái niệm lạm phát và khái niệm tiến động. Liệu đó có phải là những thuật ngữ kinh tế không? Which one are they? Type it in the chat box. Gõ vào ô cửa sổ chat, thuật ngữ nào bạn cho rằng đó là thuật ngữ kinh tế, lạm phát, giảm phát và tiến động? What are they saying? Vâng ạ, các bạn hãy gõ vào ô cửa sổ chat. Nếu các bạn nghĩ rằng khái niệm lạm phát là khái niệm kinh tế thì ghi chờ tiếng Việt hả? Ok, ghi chữ Y ngắn là lạm phát. Còn nếu các bạn nghĩ là giảm phát thì các bạn ghi chữ D. Còn nếu như các bạn nghĩ là tiến động thì các bạn ghi chữ B phở để thầy có thể nhìn vào cửa sổ chat ạ. So E stand for inflation, D stand for recession, and P stand for recession. Yeah, but my question was, are those psychological terms or are they economic terms? Vâng, và câu hỏi của tôi đó là cái từ nào, cái cụm từ nào là cụm từ tâm lý và cụm từ nào là cụm từ kinh tế? Hãy gõ. Type it in the chat box. Which one are they, economic or psychological? Vâng, các bạn hãy gõ là economics. They are both. Vâng, họ đều là khái niệm về tâm lý học và về kinh tế nha. They are both. The depression, a recession and a depression starts in your brain. Vâng, là bởi vì lạm phát hay giảm phát hay là tiến động đều diễn ra đầu tiên từ trong tâm trí, từ trong cái đầu óc của bạn. It starts in your brain. This is your, I don't know if they showed this to you, but this is your brain. This vâng, is, các bạn nhìn lên màn hình ạ, đây là cái não của mình ạ.
This is the conscious part of your brain that Miss Tui is talking about. Vâng, mà chúng ta đã được nghe chị Thủy chia sẻ, phần trên là phần ý thức đấy ạ. This is the subconscious part of your brain that she was talking about. Vâng, và phần dưới là phần tiềm thức ạ. It's in here is all the programming, all the old advice, all the conditioning that you have in your head that you've stored your entire life. Vâng, và trong cái vùng tiềm thức này nó lưu trữ tất cả những cái chương trình, nó lưu trữ tất cả những cái lời khuyên, nó lưu trữ tất cả những ký ức, tất cả những gì chúng ta được dán nhãn, tất cả những gì chúng ta được gài đặt, nó lưu trữ ở đây trong suốt cuộc đời của chúng ta. We are living in unprecedented critical times. Vâng, và chúng ta đang sống trong một thời gian mà chưa từng được dự đoán trước trong lịch sử loài người. The next 4 to 6 months could make a gigantic difference in whether you have financial freedom or whether you have no income at all. Vâng, và thời gian từ 4 đến 6 tháng sắp tới sẽ là cột mốc quan trọng thứ hai để quyết định bạn trắng tay hay bạn trở thành một người tự do tài chính. And all this conditioning in here, if you do what school told you to do, you will lose. Và tất cả những cái thứ mà nó được lưu trữ ở trong vùng tiềm thức, cái thứ mà chúng mình đã bị gài đặt từ hồi chúng mình học ở trên ghế nhà trường, mà chúng mình làm theo những cái thứ mà chúng mình được dạy bảo như vậy thì chúng mình trở thành những người thua cuộc. But if you learn business skills, the right business skills from entrepreneurs, you will win. Nhưng nếu bạn học được bộ kỹ năng mới dành cho doanh nhân thì bạn sẽ trở thành người chiến thắng. And if you teach your team some of those skills, you will win. Và nếu bạn dạy những kỹ năng này cho đội nhóm của bạn, bạn sẽ chiến thắng. But what comes up inside of the subconscious is this little thing we call your little voice. Vâng, và trong tiềm thức này nó có một cái nhân tố thường xuyên nổi lên, nhân tố chúng ta gọi là tiếng nói nhỏ. Everybody know the little voice in your head that I'm talking about? Các bạn có biết cái tiếng nói nhỏ trong đầu mà tôi đang nói không? Yeah, it's the one that just went, what little voice? I don't have one. That's the one I'm talking about. Cái mà đang nói, tiếng nói nhỏ là cái gì vậy? Tôi không có đâu. Đó là cái tiếng nói nhỏ mà tôi đang nói đó. It sounds like your parents. It sounds like your teachers. It sounds like the media. Vâng, nghe như có vẻ đó là giọng của phụ huynh mình, nghe như có vẻ đó là giọng nói của giới truyền thông, nghe như có vẻ đó là giọng nói của thầy cô mình. And one of the biggest challenges right now is that things are moving very, very fast. Vâng, và cái thách thức hiện nay đó là mọi thứ trên toàn cầu này nó đang chuyển động siêu nhanh. Because even though we got locked down, everybody chúng ta bị phong tỏa. Everybody went onto the internet. Thì tất cả mọi người đều lên internet. And so now business is moving at a higher rate of speed than it ever was before, but people think it's slowed down. It did not. It speeded up. Vâng, trong khi mọi người thì nghĩ rằng nếu là nền kinh tế bị phong tỏa hay là chúng mình bị giãn cách xã hội thì kinh tế, kinh doanh nó sẽ di chuyển chậm, nhưng không, bởi vì tất cả mọi người đang chuyển hết business in online. Thế nên tốc độ kinh doanh, tốc độ lan tỏa của mô hình kinh doanh nó đang phát triển rất là chóng mặt. Our team, the ladies that were training you today and our team around the world are working harder and faster than ever before and making more money than they've ever made in their careers right now. Vâng, 4 nữ trainer của tôi tại Việt Nam ngày hôm nay gặp các bạn cũng như tất cả các trainer của chúng tôi ở trên thế giới đang làm việc cần mẫn gấp mấy lần so với trước đây để họ có thể tạo ra và kiếm được tiền rất nhiều trong thời gian ngắn vừa qua. Okay? So, what I'm saying is, when I started with the word metamorphosis, cho nên khi mà lúc đầu tôi bắt đầu chương trình này, tôi nói về một cái từ gọi là biến hình. I'm asking you as entrepreneurs, because I'm assuming you're an entrepreneur, to challenge the thoughts that got us into this entire mess. Vâng, và tôi muốn đặt ra câu hỏi cho các bạn, những người doanh nhân đang có mặt ở đây, bởi vì tôi hy vọng rằng tất cả những người có mặt ở đây đều là doanh nhân nhé, bởi vì chương trình này dành cho doanh nhân ạ. So my question, my original question was, is the word depression, which is what economically we're going into, is that an economic term or is that a psychological term? Chính vì vậy mà tôi vừa mới đặt ra cho các bạn câu hỏi thuật ngữ
giảm phát, đó là một thuật ngữ về tâm lý hay là thuật ngữ về kinh tế ạ? It's both. Nha, tất cả đều là hai nha. And if you look at economic cycles, cho nên nếu như bạn nhìn đây về chu kỳ kinh tế, we've been in one of the largest boom bull markets in the history of humanity. vâng, trong lịch sử con người thì hiện nay chúng ta đang rơi vào giai đoạn bùng phát rất là lớn chưa từng có. And every 90 to 100 years, it drops. Vâng, và 9.000 năm qua trước đây như thế nào, bây giờ nó sẽ bắt đầu chứng minh cho các bạn thấy là nó sẽ rớt xuống. And we are right there. Và bây giờ mình đang chuẩn bị ở trên đà tụt dốc. Các bạn nhìn lên trên màn hình nhé. And for some people, and so depression, which is what this is, okay? Vâng, và cái khái niệm về nền kinh tế trầm lắng. It does not, and listen to me closely, this may be the most important thing I tell you today. Hãy nghe kỹ nha, bởi vì điều tôi chuẩn bị nói có thể là thông điệp quan trọng nhất trong buổi tối ngày hôm nay. Depression does not mean the end of the world. Vâng, nền kinh tế trầm lắng không nghĩa là đó là con đường cụt cuối cùng của thế giới đâu. Depression means end of game or end of the cycle. Mà đó là khái niệm kết thúc game, hết chu kỳ. In 1929, in the 1920s, we were in a boom market all around the world. Vâng, vào năm 1920 thì nền kinh tế toàn cầu rơi vào giai đoạn bùng phát. In 1929, when it all crashed and went into a depression, và khi khủng hoảng rơi vào giai đoạn trầm lắng, a lot of people were hurt. rất nhiều người đã bị tổn thương. But there's always a new cycle that emerges. Nhưng đồng nghĩa với việc đó chính là thời khắc để chúng ta bắt đầu một chu kỳ mới. Always. Luôn luôn. It's a new game. Sẽ bắt đầu một game mới. So the question is, if you can either ride this thing down, or you can start onto the cycle here. Cho nên câu hỏi tôi đặt ra cho bạn là ở cái điểm X á, bạn có hai lựa chọn, một là trượt dài trong nền kinh tế trầm cảm, hay là bạn bắt đầu tự tạo ra một game mới, bắt đầu một chu kỳ mới cho doanh nghiệp của mình. Employees cannot do that. Những người đi làm công ăn lương không thể làm được điều này đâu. Only entrepreneurs can do that. Chỉ doanh nhân chúng mình mới có khả năng tạo cuộc chơi mới. Because in Vietnam, just like in America, just like in Thailand, just like in Europe, just like in South Africa, small businesses are the engine. Vâng, ở Việt Nam cũng như là ở Mỹ, ở Thái Lan hay là ở Brazil hay là ở châu Âu, thì đối với lại các mô hình doanh nghiệp thì những doanh nghiệp nhỏ đang được gọi là cỗ máy thần kỳ để lội ngược dòng nền kinh tế. So the first wave of this thing is a pandemic. Vâng, cho nên cái đợt sóng đầu tiên sẽ là đợt sóng tàn phá. COVID-19. COVID-19. Okay? The next thing that happens is small business, small medium enterprises are going to get hammered. Vâng, và đợt sóng thứ hai sẽ là đợt sóng càn quét tiêu diệt những công ty, những doanh nghiệp vừa và nhỏ. Because a lot of the money that's being printed and the bailouts that the governments are creating are to support big businesses, not small businesses. Là bởi vì các gói cứu trợ của chính phủ, các lượng tiền đang được in nhiều ra trong lưu thông chỉ để support, chỉ để hỗ trợ cho những doanh nghiệp lớn mà thôi. Okay? So what it's going to require then, it's going to require that if you're going to jump, all right, give me another color. If you're going to jump onto this curve here. Cho nên các bạn hãy nhìn lên trên màn hình nhá, là chúng mình buộc phải nhảy lên một cái vòng cung của một chu kỳ mới ngay từ bây giờ. Then you have got to learn the skills. Để làm được điều đấy thì bạn phải học kỹ năng bán hàng. You have to put together your team. Bạn cần phải xây dựng đội nhóm. And you have to re-educate yourself.
Bạn sẽ phải làm mới lại kiến thức của mình. You got to work as Miss Tui was talking about. You got to work on your psychology, your conscious and unconscious mind. Vâng, và như chị Thủy có chia sẻ, bạn cần phải nghiêm túc học hành để quản lý lại, để làm thanh tẩy lại cái vùng tiềm thức của mình, cộng với lại ý thức tốt hơn về những gì đang xảy ra. You need to have learn business skills from real entrepreneurs that know what they're talking about. Bạn cần phải học kỹ năng kinh doanh từ những người chủ doanh nghiệp thực sự, những người mà người ta biết nên dạy cái gì mà doanh nhân đang cần. Which, by the way, is why Teresa and Sarah and Catherine and Miss Tui have been talking to me, and that's why we're going to work with we may be working with a few of you, a handful of people that want to learn how to do this very quickly to go from here to here. Vâng, và chính vì vậy mà 4 chị em chúng tôi đã có cuộc nói chuyện với thầy tối ngày hôm qua. Liệu thầy có thể sắp xếp thời gian để có thể tận tâm cầm tay chỉ việc hỗ trợ cho những doanh nhân nào nghiêm túc vượt sóng cùng với lại những người bên phải kim tứ đồ anh chị nào muốn vui lòng gõ vào ô cửa sổ chat yes ạ. To be personally mentored by myself and with other information from Rich Dad Advisors. Vâng, và Blair Singer sẽ là người coaching trực tiếp cho những chủ doanh nghiệp này với sự hỗ trợ thêm bởi những người cố vấn của cha giàu. Anh chị nào muốn là những người đầu tiên tại Việt Nam, chưa bao giờ Blair làm điều này. Chính đích thân Blair chứ không phải tôi, không phải Sarah, không phải chị Thủy và Nhàn, mà đích thân Blair trực tiếp hãy gõ yes vào ô cửa sổ chat nếu bạn muốn đích thân thầy cầm tay chỉ việc cho bạn trong vòng 4 đến 6 tháng sắp tới ạ. Rất tốt ạ. So I'll talk about that a little later. Okay? Nếu các anh chị quan tâm thì hết chương trình thầy sẽ nói sâu hơn đối với But this right here is depression. Nhưng mà các bạn hãy nhìn ở cái điểm cuối cùng của cái chu kỳ kinh tế mà chúng ta đang đối diện, nó gọi là cái điểm trầm cảm, là điểm rơi cuối cùng. It's inflationary. Là nơi mà tình trạng lạm phát sẽ xảy ra. Probably. I don't know. I don't forecast the future. Vâng, tôi không phải là nhà tiên tri dự đoán về tương lai. I don't know what the stock market's going to do, and I don't know what property values are going to do, but I can see what's happening. Vâng, tôi không biết được rằng là liệu nền kinh tế sẽ phải thay đổi như thế nào, bởi vì tôi không phải là nhà dự đoán về tương lai, nhưng tôi có khả năng nhìn thấy chuyện gì sắp xảy ra. But the point I want to make here is depression is not the end of the world. It's just the end of the cycle. It's the end of the game. Vâng, nhưng mà điều tôi muốn nói cho bạn biết đó là khái niệm trầm cảm không phải là kết thúc cuộc đời của chúng mình, là ngày tận thế đâu, mà nó chỉ kết thúc một cái game cũ chuẩn bị cho một cái game mới. So let me ask you, how many of you have ever felt depressed about something? Or maybe depressed during COVID-19? Vâng, bao nhiêu người trong số các bạn đã rơi vào tình trạng trầm cảm vì một điều gì đấy, hay thậm chí trầm cảm vì COVID-19 của đồng giơ tay? Maybe you felt that it's too big. It's I don't know enough. I'm confused. I'm not sure what to do. Hoặc là có thể đối với bạn là bạn cảm thấy là quá ngợp bởi vì nó lớn quá, bạn không biết làm sao để bạn có thể đương đầu với, bạn cảm thấy là bạn chưa đủ giỏi, bạn cảm thấy hoang mang ạ. I have. We all have. Tôi có tình trạng đấy và tất cả chúng mình đều rơi vào tình trạng trầm cảm như thế. That's normal. Bình thường. But how you respond to it is what's different. Vâng, nhưng cái cách mà bạn phản ứng khi bị trầm cảm nó sẽ khác nhau. Just like we said, if depression is signaling the end of the game, that means you need to start a new game for you. Vâng, bạn phải hiểu nền kinh tế trầm lắng chính là tín hiệu cho bạn biết game cũ chuẩn bị hạ màn và bạn phải khởi động một cái game mới, chính bạn không ai khác. We're going through a health crisis. Vâng, chúng ta đã rơi vào cái tình trạng khủng hoảng như là địa ngục vậy đó. If you were staying up very late and eating bad food, you need to change that game and start a new game of being healthy.
Vâng, và chúng ta đang rơi vào cái giai đoạn khủng hoảng về sức khỏe tồi tệ nhất trong lịch sử. Cho nên nếu như bạn tiếp tục ăn uống không có điều độ, ăn uống một cách béo phì, thì đó là dấu hiệu cho bạn thấy bạn hãy kết thúc cái game kiểu đó đi. Và hãy bắt đầu một cái game mới, ăn uống điều độ, sống khỏe và lành mạnh. Otherwise, some of you could die. Chứ nếu không, một trong số các bạn sẽ phải từ bỏ cuộc đời này. If you are being good, doing as you're told, and waiting for the government to take care of you, that game is over. You need to change the game. Còn nếu như các bạn được ai đó bảo rằng cứ ở yên trong nhà sẽ có chính phủ lo, chuẩn bị đi hết đời rồi đấy, nếu không đổi sang một game mới. I am sure that the Vietnamese government wants you to be a successful entrepreneur because it's going to help the economy. They want you to do that. Vâng, tôi đảm bảo với bạn rằng chính phủ Việt Nam muốn bạn trở thành những doanh nhân thành công, muốn trở thành doanh nhân thành đạt, bởi vì họ muốn bạn làm điều đó để cùng với họ cứu vãn nền kinh tế. Even if your team is a small team of 3 or 4 people. Ngay cả khi đội nhóm của bạn chỉ là một đội nhóm nhỏ 3-4 người thôi. Depression means end of cycle, end of game. Nhớ nha, trầm cảm nghĩa là hết chu kỳ, hết game cũ. End of game. So that's not just with our health, that's with our finances, that's with our behaviors, and that's with our businesses. Và cái khủng hoảng này không chỉ xảy ra với sức khỏe của chúng mình, mà còn xảy ra với kinh doanh, xảy ra với doanh nghiệp, xảy ra với kinh tế của chúng ta. This is making sense. Nếu như các bạn cảm thấy điều đó, những điều mà thầy đang nói hợp lý, thì vui lòng gõ yes vào cửa sổ chat ạ. Give me a thumbs up if it's making sense. Ok, thầy đổi, hãy giơ tay lên nếu như bạn cảm thấy điều đó hợp lý. Okay. So like I said, if you want to predict the future, all I'm saying is, this is starting off as a health crisis. It's now going to be a small business crisis. Vâng, và nếu như mà các bạn muốn biết dự đoán về nền kinh tế toàn cầu sẽ diễn ra như thế nào, thì tôi tóm lại nói cho bạn biết, đợt sóng đầu tiên COVID-19 sẽ tập trung vào sức khỏe con người. Đợt sóng thứ hai nó sẽ càn quét các doanh nghiệp vừa và nhỏ. And what it's going to take for you is it's going to take for all of us, myself included, Rich Dad Advisors included. Và điều đấy nó sẽ khiến cho tất cả chúng ta, bao gồm cả tôi, bao gồm của Cha Giàu và đội ngũ cố vấn của Cha Giàu. If this is that little worm or that little caterpillar. Còn nếu như đây là con sâu bướm đại diện cho chúng ta, that goes into the cocoon. Đúng không? Chúng mình sẽ chui vào trong kén, đúng không ạ? The first time I saw you. How's that? Not so bad. Not bad, huh? Vâng. Và nếu các bạn có thể nhìn thấy, đúng không ạ? Một con sâu bướm chui vào trong kén, biến hình trở thành con bướm. Okay. Now it's going to be crazy in here. Và khi mà ở trong kén là khùng điên lắm. It's going to be crazy. That's why you want to surround there's a couple of things I'm going to tell you that you need to do. So take notes. Cho nên bây giờ các bạn hãy ghi chép cẩn thận một vài lời khuyên của tôi nhé, khi mà mình bị bó buộc trong một cái kén á. Number one is you're going to have to commit yourself to being a successful entrepreneur. Điều đầu tiên là hãy cam kết với chính mình trở thành doanh nhân thành công. Number two, you're going to need to be able to build a real business. Thứ hai, đó là phải quyết tâm để xây dựng một công ty thực sự. A real business like this over here. Ở đây này. Okay, a real business. Now, it doesn't have to have 500 employees. It could have 500. It could have 5. But you've got to know how to build it properly. Nhớ nha, đó là mình phải học cách để mà mình khởi nghiệp. Không cần phải là 500 nhân viên trong tổ chức, 5 nhân viên thôi là được rồi. If the business is just you, that's not a business. Còn nếu như công ty đó một thành viên chỉ có một mình bạn thôi, thì cái đó không được gọi là công ty. Okay, because you will run out of energy. Là bởi vì bạn sẽ cạn kiệt năng lượng đây. Some of you are already running out of energy. Một số người tôi đoán nó đang chuẩn bị hết hơi rồi đấy. That's why you got to have a team. Đó là lý do tại sao mà bạn cần phải có team. Which is step 3. Real teams. Real teams. Đội nhóm thực sự. And a real culture. Và một văn hóa doanh nghiệp thực sự. Now, what do I mean by that?
Ý tôi là gì? That's a cup. Các bạn nhìn lên trên màn hình đó là cái tách đúng không? Hay là cái cốc đúng không ạ? And whatever you, or this is your business. This is your business, okay? Và cái cốc nó đại diện cho công ty mới của bạn đó. So inside your business, what do you have? Vâng, và bên trong công ty của bạn đó, nếu như cái cốc nó đại diện cho công ty của bạn thì bên trong cái cốc What are the components of a business? Type them in the chat box. Just hãy give me gõ a vào ô cửa sổ chat đi. Hopefully you've got money. Hãy gõ vào ô cửa sổ chat các thành tố mà một công ty sẽ phải đối diện. Tôi hy vọng là trong đó sẽ có chữ tiền nha. Good. Hopefully Money. you have customers. Hy vọng là sẽ có khách hàng. Hopefully you have products and services. Hy vọng là sẽ có sản phẩm dịch vụ. Okay, and hopefully you also have, like I said, very strong team. Bạn cũng có một đội ngũ rất mạnh. But unfortunately, that's not all of what it takes. Vâng, nhưng mà không may thay đó không phải là tất cả những gì mà chúng ta cần phải tốn kém. When COVID-19 hit, what happened? So, no, first, stop. Don't translate that. My question to you is, with this cup, if this cup develops a crack in it, what happens to the content? Vâng, nếu như cái cốc này nó bắt đầu rạn nứt thì chuyện gì xảy ra với những thứ bạn đựng ở bên trong? Everything leaks out, right? You lose money, your business goes away. Đúng rồi, mọi thứ nó sẽ chảy ra, bạn mất tiền, người của bạn sẽ phải sa thải bớt. So right now, and so what I said, COVID-19 revealed cracks in most everybody's business cup. Vâng, và COVID-19 đã vén màn lộ ra những vết rạn nứt từ chính những doanh nghiệp ở trên thế giới. So the most important thing to be focused on right now, if you want to turn your business around, cho nên cái điều quan trọng nhất mà bạn cần phải làm bây giờ nếu bạn muốn thay đổi, muốn lội ngược dòng kinh doanh của mình, is the context or the environment. Đó là tập trung vào bối cảnh hay là môi trường. The culture. Văn hóa. What are your values? What's the environment like? Vâng, giá trị của bạn là gì? Vâng ạ, cái môi trường làm việc ở công ty bạn ra sao? Your code of honor, or what we call your set of rules. Vâng, luật công ty của bạn hay luật danh dự mà bạn và tổ chức, đó chính là một bộ những cái nguyên tắc mà tổ chức cần tuân theo. Your mission, what is it you're trying to do? Is the mission just to make money, or is the mission to really make a difference in the marketplace? Vâng, và cái sứ mệnh của doanh nghiệp của bạn là gì? Hay chỉ tạo công ty ra để kiếm tiền, hay là bạn có thể tạo ra rất là nhiều sự chuyển đổi trong cuộc sống này? It's about communication. How well do you communicate in your organization? Vâng, đó là cái khả năng mà bạn có thể giao tiếp trong tổ chức của bạn. Okay. Now, this is what I'm talking about. This requires business skills. Vâng, và như tôi đang nói, những gì tôi đang chia sẻ với các anh chị đòi hỏi cần phải What có kind of business skills? Business skills like being able to attract good customers. Đó là khả năng để bạn có thể hút khách hàng. Convert them into real dollars. Thứ hai là chuyển đổi họ thành những giao dịch mang lại thu nhập. Retain those customers. Thứ ba đó là nuôi dưỡng những khách hàng này. Okay. Being able to recruit a team. How do you recruit one? Khả năng để bạn có thể tuyển dụng. If you don't have a mission, you're not going to recruit the right kind of people. You'll recruit people that simply want to show up for a paycheck, but you want people that can endure a crisis. Vâng, và nếu như mà bạn không có sứ mệnh của doanh nghiệp thì bạn sẽ tuyển vào đội nhóm, vào công ty của bạn những kẻ đi làm công ăn lương, những người chỉ đến với bạn vì đồng tiền. Nhưng nếu bạn có sứ mệnh thì đội nhóm của bạn sẽ là những người sẽ cùng bạn thực hiện những trọng trách cao hơn. How to learn how to scale your business so you can grow it to be something bigger than you. Vâng, và họ sẽ cùng tay trong tay với bạn tái thiết lại mô hình hoạt động kinh doanh để cùng với bạn vượt qua khó khăn. Is this making sense? Nếu điều tôi nói hợp lý, có lý thì các bạn vui lòng gõ yes. Okay, so let me give you an example.
Vâng, để tôi cho bạn một ví dụ nhé. Your business or the business you want to have look at it as a cup. Look at it like a cup. Vâng, tất cả các công ty nào mà bạn đang chuẩn bị hoặc bạn đang nắm giữ, hãy tưởng tượng đó là một cái cốc nhé. It has a culture. Nó sẽ phải có văn hóa. It has a code or a set of rules. Nó sẽ phải có luật công ty. You have an environment and you have a mission maybe. Nó có thể có môi trường làm việc, có thể có sứ mệnh của doanh nghiệp. But the question is, how strong is it? Nhưng câu hỏi đặt ra đó là những nhân tố đấy nó đủ mạnh mẽ cỡ nào? I told you that the next wave, which is already hitting, is hitting small businesses very hard and very strong. Vâng, và tôi nói cho bạn biết đợt sóng thứ hai nó đang tấn công đấy ạ. Nó sẽ tấn công vào những doanh nghiệp vừa và nhỏ rất mãnh liệt. If this is your cup, bạn nhìn đi, nếu cái ly giấy trên tay thầy là doanh nghiệp của bạn, which cup do you want to have? This one? Bạn sẽ muốn cái cốc bằng Or giấy this one? hay bạn muốn cái ly bằng inox? Which one? Ok, gõ vào ô cửa sát số 1. Gõ vào ô cửa sổ chat chữ A nếu bạn muốn cái ly giấy và chữ B nếu bạn muốn một cái ly thủy You want tinh, this one, right? ly inox, đúng không? Because you know why? Because when the economy gets hot or when things go wrong. Vâng, là bởi vì khi nền kinh tế khủng hoảng lớn hay là mọi thứ nó bắt đầu nó diễn ra sai không như ý định của bạn nữa. And you're in the heat. Và bạn bị tấn công trực diện. This is what happens. Thì bạn nhìn á, khi mà it will burn, it will disintegrate. Đúng không? Khi mà bạn đốt bạn bốc This is why 50% of America, 30 million people unemployed. Vâng, đó là lý do tại sao mà nửa dân số của Mỹ đang thất nghiệp hiện nay. Spikes in the pandemic. Vâng, và họ đã hoàn toàn bị ảnh hưởng với cái đợt thảm họa này. And so there are some people that say, well, we're okay. I'm okay. We've got rules and we've got all that. Một số người thì nói chúng tôi ổn thôi, chúng tôi đã có luật rồi, chúng tôi có rất là nhiều những thứ mà thầy vừa nói. And they have a cup too. They have a cup too. Và họ cũng có một cái cốc. It looks like this. Cái cốc của họ bằng thủy tinh. It's beautiful. Một cái cốc the right rất words. đẹp. Đúng ạ. Everybody loves each other on our team. Tương lai sáng lạc, ai We take care of each other. Chăm sóc nhau. But if I drop this, what's going to happen to this? Nhưng nếu tôi thả tay ra, chuyện gì xảy ra với cái ly thủy tinh đẹp này? What's going to happen? Chuyện gì xảy ra? What's going to happen? Chuyện gì sẽ If xảy I ra? drop this, if I hit this on the table, what's going to happen? Tôi đập nó xuống bàn hay tôi thả nó It's xuống going đất? to break. It's going to shatter into a million pieces. So again, my question to you is, which one do you want? This one? This one. Vậy thì tôi hỏi bạn, bạn muốn cái cốc bằng inox hay muốn cái cốc bằng thủy tinh? That's right, the big strong one. This one. Đúng rồi, cái mạnh nhất, cứng nhất, chắc nhất. You know, my friend Robert Kiyosaki and I talk about it. Tôi và bạn tôi Robert Kiyosaki nói về điều này. He talks about Talib, one of the Nassim Talib talks about 3 types of people. Vâng, nói về 3 nhóm người. There are people right now, what's being exposed, people that are fragile. Vâng. Cái nhóm đầu tiên tôi gọi là cái nhóm dễ bốc hơi, cái nhóm mong manh dễ vỡ. They're fragile. You know, as long as everything's great, everything's fine. But the minute things begin to get difficult, they complain, they run away, they look for somebody else to save them. Vâng, đó là những cái người mà trời quang mây tạnh đó, thì mọi thứ đều ok với họ. Nhưng khi bất cứ chuyện gì bất thường xảy ra thì ngay lập tức họ than trách, ngay lập tức họ bắt đầu hoang mang, ngay lập tức họ tìm kiếm ai đó để cứu họ. Fragile. Họ là những người mong manh dễ vỡ. There's a second category of people. Và nhóm thứ hai tôi gọi là, and he calls those people robust. Vâng, tôi gọi nhóm này là nhóm robot. In other words,
No matter how bad things get, they're strong. They can still maintain their position. They're robust. You can beat on them, but and they don't give up. Đó là cái nhóm mà cho dù ai đó tác động đấm đá họ, giật họ như thế nào thì họ cũng vẫn bình thường. Nó giống như mình có thể đánh vào con robot, nhưng mà bản chất con robot nó vẫn là con robot. Robust, not Robert. Robust. Okay. Nó là con robot chứ không phải là robot. Right. Okay. But they don't change. They're tough people. And in Vietnam, there are a lot of you are very tough, very strong. Vâng, và họ là những người không bao giờ thay đổi. Họ rất là bản lĩnh, không dễ dàng thay đổi vì những cái tác động từ bên ngoài. And you work hard. Và bạn làm việc rất là cần mẫn. But you don't change. Nhưng bạn không chịu thay đổi. And now you must change. Thì bây giờ phải đổi. I know. I have worked with many Vietnamese business owners. Vâng, tôi biết, tôi làm việc với rất nhiều doanh nhân Việt Nam. And by the way, it's no different. It's unique in Vietnam because you guys work harder than most people. Nhưng có một cái điều rất là độc đáo đối với dân tộc Việt Nam, đó là người Việt Nam là con người làm việc cần mẫn nhất trên thế giới này. But what Talib says, what Robert Kiyosaki says, what I say too, is if you are going to succeed in this whole cycle. Vâng, và như Talib cũng như là tôi và Robert nói chuyện với nhau, thì nếu như bạn muốn thành công trong suốt toàn bộ chu kỳ, you have to become, bạn phải trở thành what we call, cái nhóm mà tôi gọi là anti-fragile. Không thể bốc hơi, hay là rất là cứng anti-fragile. Không bốc hơi. So what does anti-fragile mean? Không bốc hơi nghĩa là gì? Anti-fragile means you're very strong and tough. Nghĩa là bạn rất là khỏe, bạn rất là bản lĩnh và cứng cáp. But you're willing to change. Nhưng bạn là người sẵn sàng thay đổi. And here's the other difference. Và đây là sự khác biệt nào? That the harder the attack. Vâng, có nghĩa là lực tấn công mà mạnh nhất đi chăng nữa, the stronger you get. Thì bạn càng ngày trở nên cứng cáp hơn. That you look, rather than looking at the crisis as a crisis, thay vì nhìn khủng hoảng như là sự khủng hoảng, you look at it as a test, as a challenge. Vâng, thì bạn nhìn cái cuộc khủng hoảng như là một cái bài kiểm tra xem coi là bạn bản lĩnh cỡ nào. You're saying to yourself, okay, if you're going to mess with me, I'm going to mess with you. Vâng, ý giống như là ok, nếu mà bạn muốn đương đầu với tôi sẵn sàng đương đầu với bạn. Which is exactly what the Vietnamese did to just about every single country that tried to invade your country. Vâng, và bạn có thể nhìn thấy trong suốt lịch sử của mình ấy, rất là nhiều quốc gia họ muốn đô hộ đất nước Việt Nam của mình. You attack the crisis. Vâng, và các bạn hiện nay đang thấy you người change Việt Nam your behaviors. Chứng tỏ bản lĩnh có thể tấn công được và bạn đã thay đổi cái hành vi của mình. You do whatever it takes to build one of these. Vâng, và bạn làm bằng mọi giá để xây dựng một văn hóa của dân tộc Việt Nam đại diện như là cái cốc inox này ạ. You use this opportunity to make your children stronger. Vâng, bạn dùng cái cơ hội này nha để khiến cho các con trở nên mạnh mẽ và bản lĩnh hơn. You use this opportunity to build yourself a real business. Và hãy dùng chính cái cơ hội khủng hoảng này để bạn xây dựng một cái công ty thực sự đúng bản chất. And while all the other little businesses are struggling, you're making money and you're growing for the long term. Vâng, bất kể những công ty, những doanh nghiệp khác đang lao đao chuẩn bị phá sản thì bạn và doanh nghiệp của bạn đang kiếm tiền rất nhiều và sẽ đi rất dài trên hành trình doanh nhân này. You don't work alone. Bạn không làm việc một mình. That's depression. Và đó gọi là trầm cảm nhé. First sign of clinical depression in a human being is when they close the doors, they don't want to talk to people, and they hide in their rooms. Vâng, cái dấu hiệu đầu tiên để cho thấy người đó rơi vào tình trạng trầm cảm đó là người ta muốn trốn chạy, người ta muốn khóa chặt mình trong căn phòng, người ta không muốn liên lạc với thế giới bên ngoài. You may have family members that are in that situation.
Vâng, và có thể bạn chưa rơi vào tình trạng đấy, nhưng bạn có thể quan sát những thành viên trong gia đình người ta rơi vào You got to pull them out of their rooms and get them connected and keep them on teams. Vâng, và bạn thực sự gặp những người mà trốn chạy như vậy, bạn phải lôi họ ra và giúp họ kết nối với bạn, làm việc như là một đội nhóm, đừng để họ cô độc một mình như thế. These are unprecedented times. Vâng, và đây chính là một cái giai đoạn khủng hoảng nhất, chưa từng được tiên đoán trong lịch sử. You know, in the universe, the world, God, whatever you want to call it, is testing all of humanity right now. Bạn nhớ nha, tất cả những gì đang xảy ra đều là bài kiểm tra mà vũ trụ này gửi đến với nhân loại, đến với con người để xem chúng ta bản lĩnh chống chọi như thế nào. And when it comes to a test, và khi đến một cái giai đoạn là kiểm tra, you either pass or you fail. Thì một là đậu, hai là rớt. That's it. There's no A, B, C, D, E. There's either pass or fail. Không có thang điểm A, B, C giống như là học sinh giỏi, học sinh khá, chỉ là một là đậu, hai là rớt thôi. And I'm going to tell you, if I'm going to predict the future right now, và nếu như tôi có khả năng dự đoán về tương lai, that the only people that are going to pass are those that are anti-fragile. Vâng, những người nào mà muốn và có khả năng đậu bài kiểm tra này, họ phải là những người cứng cáp, không bốc hơi, anti-fragile. So you got to ask yourself, which one do you want to be? Cho nên bây giờ các bạn hãy tự hỏi mình đi, một trong ba nhóm người bạn muốn làm nhóm nào? Một là nhóm bốc hơi, mong manh dễ vỡ. Hai, làm con robot. Ba là trở thành những con người không bốc hơi, cứng cáp, bản lĩnh. Gõ có số đi ạ. 1, 2, 3, gõ số nào ạ? 1, đại diện cho dễ vỡ. 2, đại diện cho robot. Robust. 3, đại diện cho or anti-fragile. Không thể bốc hơi được bất kể chuyện gì xảy ra. Type it in the chat box. Type it in the chat box. Yeah. Type in the chat box. Which one are you going to be? Which one are you going to be? Yeah, 1 stand for fragile, 2 stand for robot, and 3 stand for anti-fragile. Okay, so there's like 285 of you. I want all of you to answer the question. Are you going to be? Với 285 người này, tôi muốn các bạn hãy trả lời câu hỏi của tôi. Answer the question. Trả lời ngay, gõ vào ô cửa sổ chat tất cả mọi người. Number 1, 2, or 3. Gõ 1, 2 hoặc là 3. Anti-fragile. 1, 2, or 3. Come on, put it in there. That's có hết. Tất cả mọi người đều phải gõ. 1 là con ăn dễ vỡ, 2 là robot và 3 là cứng cáp bản lĩnh. Gõ vô 283 con người phải gõ vào hết ạ. That's right. That's better. Tốt nhất rồi đó. Excellent. That's the kind of behavior you're going to need if you're going to succeed. Đó chính là cái hành vi mà bạn cần phải có nếu bạn muốn thành công. Vietnam has been called the economic miracle. Vâng, Việt Nam đã từng được gọi là mô hình phép màu của kinh tế. But that's history now. Nhưng cái đó thuộc về quá khứ rồi. There's new history being made right now. Phải, lịch sử mới đang được sang trang bắt đầu. The question is whether you're going to be part of the upswing. Và câu hỏi đặt ra là bạn có sẵn sàng để bước lên cái vòng chu kỳ mới hồi nãy thầy gõ màu xanh lá cây đấy ạ? Or whether you're going to ride this thing all the way to the bottom. Hay là bạn sẽ trượt dốc xuống cái giai đoạn thấp nhất? I don't know about you, but I'm not interested in riding it to the bottom. Vâng, tôi không biết bạn như thế nào, nhưng tôi chẳng phấn khích thế nào nếu như trượt dốc. I'm interested in those people. Tôi rất là quan tâm đến sẵn sàng leo lên một con sóng mới, một chu kỳ mới. How many of you might be interested in that? Vâng, ai quan tâm và thích giống thầy và chúng tôi ạ? Mình mở một cái game mới, mở một cái chu kỳ mới, gõ ai, gõ tôi ở trong cửa sổ chat đi ạ, chữ y ngắn cũng được. Đúng rồi. Chữ mi vào trong cửa sổ ạ. The new miracle will be Vietnam using its natural strength and anti-fragileness to lead East Asia to a new economy. Vâng, liệu người dân Việt Nam có thể sử dụng sức mạnh dân tộc rất là can trường của mình để có thể trở thành nền kinh tế dẫn dắt toàn bộ nền kinh tế châu Á hay không?
And for those people that really want to do that, myself, the Rich Dad Advisors, and my organization are looking for a handful of people that we can work with. Vâng, và nếu như các anh chị có mặt ở đây, những anh chị nào quan tâm đến điều đó, vượt xa khỏi là một doanh nhân thành công mà tiến hơn một bước to hơn, là muốn đóng góp cho nền kinh tế Việt Nam trở thành một nền kinh tế dẫn đầu thị trường châu Á, tôi, đích thân tôi, Robert Kiyosaki và các cố vấn của thầy rất mong đợi được chung tay làm việc với những con người này. Like 10 people. Vâng, và tôi chỉ muốn làm việc khoảng 10 người thôi cho nó chất. That we want to work with to help make them true B quadrant, I quadrant entrepreneurs. Và tôi muốn dẫn dắt 10 cái con người tiêu biểu này trở thành 10 người đại diện cho những người ở ô 3 và ô 4 của kim tứ đồ người Việt Nam mình ạ. That I made a commitment that I will personally mentor and coach those 10 people for 4 months. Ok, và cá nhân tôi cam kết sẽ là người mentor, người dẫn dắt các bạn trong hành trình 4 tháng tiếp theo. Once a month for 4 months. Vâng, mỗi tháng chúng ta sẽ làm việc nghiêm túc với nhau một lần và các bạn sẽ có 29 ngày còn lại để làm việc với tôi và chúng mình làm việc như vậy suốt 4 tháng. Catherine, Teresa, Sarah, Estui, they will do the coaching in between, but I will be mentoring. Vâng, và các bạn phải biết đó là trong suốt hành trình 4 tháng này, tôi và các nữ trainer của chúng tôi, Nhàn, Catherine, Sarah, và Teresa, handful of those people. Vâng, sẽ cùng hành trình với lại các anh chị để hỗ trợ Blair. Nhưng các bạn biết nha, Blair là người mentor trực tiếp của các bạn nha. 4 chị em tôi chỉ hỗ trợ các bạn trong hành trình 4 tháng này thôi. Because here's where we are right here. Vâng, các bạn nhìn lên trên màn hình ạ. Đây là cái vị trí hiện tại của chúng ta. This is July 2020. Vâng, tháng 7 năm 2020. Okay. Now I'm going to say, actually, that the pandemic started when in March, right? Vâng. Và các bạn còn nhớ không ạ? Khủng hoảng. Let's go back to March. Bắt đầu lộ diện từ tháng 3 2020. March 2020. Để tôi sửa lại ạ. Quay lại quá khứ. Say that this process, social distancing and shutdowns and opening up and shutdowns and opening up is going to last for a while. Okay, that's not going to go away. So if you're waiting for that to go away, forget about it. Cho nên tôi có thể nói cho bạn biết rằng cứ những cái hành động mà chúng ta đang thấy như là giãn cách xã hội, như là phong tỏa, như là đóng cửa rồi lại mở cửa rồi đóng cửa, nó cứ tái diễn lặp đi lặp lại dài, đừng ngồi đó mà chờ nó sẽ đi qua. So let's just say that goes on for another 2 years. Cho nên hãy hình dung là tất cả những cái khủng hoảng này nó sẽ kéo dài trong 2 năm đi. Look, the world has already changed. Thì các bạn ơi, thế giới đã thay đổi rồi. For example, if you can't get in front of a camera and do what I'm doing right now or doing what these women did, you're out of business. Forget about it. It's over for you. Cho nên nếu giả sử như các bạn ơi, thế giới thay đổi rồi, nếu các bạn không dám đứng trước camera như thế này, như tôi và 4 nữ trainer của tôi để các bạn giao tiếp như cái này, các bạn loại ra khỏi cuộc chơi của doanh nhân. This process right here, I can get to more people much faster at a fraction of the cost and reduce my prices to my customers and still make more margin. Vâng, và các bạn có thể hình dung không ạ? Với cái cách thức này, với công nghệ này, tôi có thể cùng một lúc tiếp cận nhiều khách hàng hơn, tiếp cận nhiều người hơn, với chi phí bình quân mỗi một người phải đầu tư cho tôi như thông thường giảm hơn rất nhiều mà họ vẫn có lời. If you've got one of these, you can do it. Cho nên nếu như mà bạn có thể chỉ sử dụng một cái điện thoại thôi mà bạn có thể kiếm được nhiều tiền hơn, tôi làm được, bạn làm được. We all got one. Đúng không? Tất cả chúng mình ai cũng có cái phone đúng không ạ? So some of these things aren't going to change. Cho nên đây là một số thứ nó sẽ thay đổi. So here's what I'm going to say is that once people start getting used to what we call the new normal. Vâng, tôi nói rồi, chỉ có những người được bước vào một thế giới bình thường mới. Somewhere out here, let's say if this is 2 years, let's say another 9 months from now, right? Ok, giả sử nha, mình tiên liệu là khủng hoảng nó sẽ kéo dài 2 năm đi, thì ví dụ như 9 tháng tới. Let's just say the end of the year. Let's just say December. Ok, đổi đi. Giả sử như là đến thời khắc tháng 12 năm nay.
There'll be several types of people. There are people that are very fragile. Okay, they're very fragile, and what those fragile people will do is they'll do nothing. They're going to wait for things to go back to normal. Vâng, và cái ba nhóm người mà tôi đề cập nó sẽ càng ngày nó hiển lộ rõ hơn. Thì tháng 12 này sẽ lộ rõ những gương mặt của những người mong manh, dễ vỡ. Tháng 12 này sẽ là cột mốc để họ đào dốc. And that's where they're going to be. Vâng, và tương lai của họ. They will be out of business, they'll be unemployed, and they'll be very depressed. Vâng, và tương lai của họ dự đoán là rơi xuống vực á. Một là mất job, hai là đóng cửa công ty, ba là rơi vào tình trạng trầm cảm. There are other people that are robust. Vâng, và nhóm thứ hai là nhóm robot. And they will struggle. They'll keep doing what they're doing, and they'll do it harder, and they'll work harder, and they may make it, or they, you know, they'll have moments like that, and they'll end up over here. Vâng, và nhóm số 2 là nhóm họ sẽ loay hoay, họ sẽ cố gắng, họ sẽ thử làm lúc lên, lúc xuống, lúc được, lúc không, và họ làm việc cần mẫn hơn, vất vả hơn, nhưng cuối cùng sau 2 năm quay trở về điểm xuất phát. Which is okay, but it's basically you end up in the same place they started over here. Vâng, thì bạn thấy đấy, nó ổn thôi, ít nhất là sau 2 năm không rớt là được rồi, quay trở về mặt xuất phát. Okay, they're not going to get any better. They're going to work their butts off because they won't give up, but they're not going to get any better. Ít nhất là họ cũng tự đá mông bản thân, ít nhất là họ cũng đã cố gắng nỗ lực rất là nhiều, chỉ có điều là họ không trở nên giỏi hơn, tốt hơn thôi. However, there's a few people that today decided that they're going to be anti-fragile. Nhưng có rất ít nhóm người ngay từ bây giờ họ quyết định họ trở thành những con người đại diện cho nhóm cứng cáp, bản lĩnh, không thể bốc hơi. And they're going to work on their number one skill. Và họ sẽ tập trung vào kỹ năng số 1 mà một chủ doanh nhân cần phải uyên thâm. And they're going to build their number one asset. Và họ cũng bắt đầu xây dựng một cái tài sản số 1 cho họ. Selling in teams. Vâng, đó là một cái đội nhóm những con người làm chủ doanh nghiệp. And they're going to commit over the next several months and over the next year or so to educate themselves. Vâng, và bạn biết với kỹ năng bán hàng, với kỹ năng xây dựng đội nhóm, họ cam kết trong hành trình 9 tháng sắp tới dạy dỗ lẫn nhau để trở nên tốt hơn. And in the beginning, it may not look much different. Thì có thể ở những bước chân đầu đời, ở những bước chân đầu của cái hành trình 9 tháng này But chưa as the chắc lắm. economy begins to shift and people get used to it, nhưng khi nền kinh tế bắt đầu thay đổi và con người cảm thấy quen dần với những hành vi này, they're going to be here. Thì họ sẽ tăng tốc và họ sẽ phát triển ở mức này. Does that make sense? Các bạn hiểu không ạ? Now, so my question, and so the people that struggle here, they'll say, well, you know, I'm just going to work harder right now. I'll figure it out. I don't need the education. I can do this on my own. Ok, đối với những người mà người ta nghĩ là ok, ổn thôi, tôi tự bản thân tôi loay hoay được, tôi tìm ra giải pháp được, tôi chẳng cần ai dạy dỗ tôi cả, tự tôi làm được. Hard work worked for me before, it'll work for me again. Vâng, và họ chỉ có làm việc mệt mỏi hơn, đã từng làm việc trước đây và bây giờ sẽ tiếp tục, họ cứ làm việc làm như thế. Look, I have no problem with hard work. Tôi không có vấn đề gì đối với những con người lao động vất vả. But you can be stupid and work hard too. Nhưng bạn có thể trở thành những người lao động rất là ngu ngốc khi mà làm việc không có suy nghĩ như thế. And I have been stupid for many times in my life, doing it on my own, working really tôi hard. đã từng là một kẻ ngu ngốc trong rất nhiều khoảnh khắc trong cuộc đời của tôi khi tôi tự cảm thấy một mình tôi có thể tự xoay sở. And those people will get right here and they'll go, wow, look at those guys. Và hầu hết những người ở nhóm 2 khi mà đi đến cuối cái hành trình rồi ấy, bắt đầu nói, and they're going to say, I want to be up here. Và bắt đầu lúc đó sau 2 năm họ mới nói, trời ơi, con bé đó ngày xưa mà giờ nó giỏi vậy sao? Bắt đầu họ ngước lên nhìn sự thành công của người khác. But to be able to make that jump from here is nearly impossible. Và ước ao mình cũng đạt lên đỉnh vinh quang như người đó, nhưng bạn ơi, hầu như để có thể đứng ở vị trí vàng đó mà nhảy lên vị trí xanh lá cây hầu như là không thể nữa rồi. Because you're going to have to go back and learn all of the things that these guys learned to get there.
Là bởi vì bạn phải quay ngược lại dòng thời gian, học lại những cái điều mà nhóm số 3 họ học để bắt đầu bước những bước đầu tiên trên hành trình giống như nhóm đó. So where does it make the most sense to make the commitment to make the move? Vậy theo các bạn, đâu sẽ là thời khắc mà mình cần phải cam kết là mình thay đổi ạ? Or here? A? Okay. Oops. Or Điểm B? A hay là điểm B ạ? Gõ vào ô cửa sổ chat đi ạ. Theo bạn, đâu là thời khắc quyết định thay đổi? Bây giờ hay là đợi 2 năm nữa ạ? Hãy gõ vào ô cửa sổ chat đi ạ. A hay B? A hay B? Gõ vào ô cửa sổ chat in the chat box. Gõ vào ô cửa sổ chat đi ạ. A hay là B ạ? Gõ vào ô cửa sổ chat để cho thầy thấy ạ. A or B? Type it in. A, B, gõ vô đi ạ. Năng lượng cao lên các anh chị. Oops. I can't see. A or B? There we go. Okay, good. A. Good. Good choice. Được rất là nhiều chữ A. Good choice. Chọn lựa rất Now, giỏi. why? And I said it before, because things are moving so much faster than they did just 4 months ago. Vâng, như tôi đã nói, mọi thứ đang thay đổi, di chuyển quá nhanh so với cách đây 4 tháng. You don't believe me? Watch the price of gold today or tomorrow. Or the next couple Nếu weeks. bạn không tin, nhìn vào giá vàng đi rồi sẽ hiểu. You don't believe me? Watch as all the governments and all of the companies start reporting their quarterly earnings. Vâng, nếu bạn không tin tôi thì hãy nhìn đi những báo cáo từ cơ quan chính phủ hay báo cáo từ các doanh nghiệp về kết quả kinh doanh 6 tháng đầu năm của họ. You don't believe me? Talk to some of the people that are members of our tribe and clients that are making more money over the last 4 months than they've made per month in the last 4 years. Vâng, nếu bạn không tin tôi thì hãy hỏi những thành viên nào bạn quen biết trong bộ tộc của tôi xem coi 4 tháng vừa rồi họ kiếm tiền nhiều hơn rất nhiều so với năm ngoái họ kiếm được ạ. It is time to be anti-fragile. Đây là lúc các bạn phải trở thành những chiến binh cứng cáp, chắc chắn không thể bốc hơi. The world wants to know how strong you are. Thế giới muốn biết Việt Nam chúng mình bản lĩnh cỡ nào. And like I said on the test, you either pass or you fail. Như tôi nói đó, khủng hoảng này là một bài kiểm tra, 1 là đậu, 2 là rớt thôi. And this team of amazing trainers that work with you today, these people are anti-fragile. Vâng, và 4 nữ trainer mà chúng tôi đại diện để hướng dẫn các bạn trong ngày hôm nay, họ chính là những cá nhân đại diện cho nhóm số 3, nhóm cứng cáp và bản lĩnh không thể bốc hơi. These are some of the toughest people I have ever worked with. Họ là những con người rất là khó trong suốt thời gian vừa qua tôi làm việc, và tôi cảm thấy là They've traveled around the world to get their educations. Vâng, họ chính là những người đi vòng quanh thế giới để học từ tôi. They have allowed myself and Robert Kiyosaki to beat on them and scold them and train them. Họ chính là người cho phép tôi và Robert Kiyosaki đá mông họ, chửi họ, huấn luyện họ để nên người tốt hơn. And now they're wealthy. Và bây giờ họ rất giàu có. And now they're leading people through this pandemic. They're leading Vietnam. Và bây giờ họ đang dẫn dắt những người Việt trong tổ chức của họ để vượt sóng khủng hoảng. So like I said, I'm looking for 10 people. 10 people. Tôi nói tôi chỉ mong được hợp tác với 10 người trong số các bạn ngày hôm nay thôi ạ. That I'll personally mentor over the next 4 months. Tôi sẽ trực tiếp dẫn dắt các bạn trong vòng 4 tháng sắp tới ạ. This is a pilot. It's a pilot program. We've not done it in Vietnam ever before. Đây là một cái chương trình thử nghiệm. Tôi chưa từng làm cái điều này cho người Việt Nam, mà tôi cũng chưa từng làm như thế, tổ chức chương trình huấn luyện trực tiếp, cầm tay chỉ việc trực tiếp tại Việt Nam đâu ạ.